Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách pha keo Epoxy Resin 112. Chúng ta cần chuẩn bị keo Epoxy Resin 112, cốc chia tỷ lệ, que khuấy, găng tay và khẩu trang. Các phụ kiện và màu tùy thuộc vào sở thích của mỗi người. Chúng ta bắt đầu pha keo nhé. Keo Epoxy Resin 112 pha theo tỷ lệ thể tích 1A cộng 1B. Hôm nay mình sẽ sử dụng 50ml B. Sau khi đong xong thành phần B, mình tiếp tục thêm 50ml A. Chúng ta bắt đầu khuấy nhé. Trộn đều dọc theo thành cốc, trộn theo chiều kim đồng hồ và khuấy nhẹ để khi hỗn hợp trong vắt như nước. Khi rót nhựa không vết thành cốc. Sau khi khuấy xong, đợi 3 đến 5 phút cho keo nghỉ và có thể sử dụng. Hôm nay mình sử dụng màu nhũ hồng và không pha để đổ khuôn để lót ly. Bề mặt khuôn mẫu, vật liệu phải được làm sạch, bụi bẩn, đảm bảo khô ráo. Sau khi pha màu xong, mình sẽ đổ vào khuôn. Khi đổ ra khuôn, mọi người lưu ý để keo chảy tự nhiên, không vết cốc vì thành cốc có nhiều nhựa chưa tan hết. Bây giờ chúng ta sẽ đợi 24 giờ nhé. Sau 24 giờ, chúng ta có thể tháo khuôn và đây là thành phẩm của mình. Một số lưu ý khi pha keo: sử dụng cốc chia tỷ lệ để đong đúng tỷ lệ 1A, 1B. Ví dụ 100g A sẽ tương ứng với 100g B. Khuấy nhẹ để khi hỗn hợp trong vắt như nước. Khi rót nhựa không vết thành cốc vì thành cốc có nhiều nhựa chưa tan hết. Có thể trộn nhựa cứng và nhựa dẻo để ra thành phẩm trong hơn và có độ cứng vừa dẻo và dẻo vừa ý. Trộn vừa đủ dùng trong thời gian thi công, tránh lãng phí. Khi nhiệt độ dưới 15 độ C, mình cần làm ấm lại keo A ở nhiệt độ 30 độ C để dễ thao tác. Một số lỗi thường gặp khi pha keo: khuấy chưa tan hết nhựa vào dung môi dẫn đến hỗn hợp sinh nhiệt nhiều. Khi đong bề mặt không láng hoặc khó đong, cho quá ít xúc tác, nhựa không đong hoặc mất hơn 24 giờ mới có thể đong được. Tạm biệt mọi người, hẹn gặp mọi người vào những video sau.